Một chiều, sư quân dừng chân giữa trời nước, mây nước bao la của Phá Tam Giang. Anh chợt nhớ đèn, nhớ chiều Nguyễn Huệ, nhớ ngày thầy trong tay, nhớ thương sắc mắt, nhớ những đêm giới nghiêm của thủ đô Sài Gòn, và nhớ về em vô phần. Xin mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm Chiều Trên Phá Tam Giang của nhạc sĩ Trần Thiện Thanh, phổ thơ của thi sĩ Tô Thùy Yên, sẽ được trình bày qua hai giọng ca Hữu Nghị và Vân Anh.
Yeah.